Kiệt ăn bánh mì không? Một, hai, ba. Súp. Súp. Ơi. Ơi. Để ban con chứ làm gì nữa.